Quý vị và các bạn thân mến, vậy là hội nghị tầm nhìn Weibo đã diễn ra thành công tốt đẹp. Tiêu Chiến mặc trang phục của Gucci, đeo đồng hồ Rolex và đi đôi giày của Thos. Anh ấy mang trên mình 3 thương hiệu cao cấp và lịch lãm, trong 2 bộ trang phục màu đỏ và màu đen. Với dáng người cao ráo, Tiêu Chiến nổi bật trên thảm đỏ. Tiêu Chiến xuất hiện tại hội nghị tầm nhìn Weibo đã lên xu hướng thứ 5 trên thế giới và xuất hiện trên những tìm kiếm nóng hàng đầu. Phòng làm việc đã đăng những bức ảnh tại thảm đỏ của Tiêu Chiến muộn hơn một chút, bởi vì nhân viên của anh ấy còn tiến hành chỉnh sửa và kiểm duyệt logo của hãng xe khác xuất hiện trên thảm đỏ. Tiêu Chiến nhận được giải thưởng nam diễn viên biểu cảm nhất trong năm. Khi tham gia buổi lễ, ghế ngồi của Tiêu Chiến được sắp xếp giữa Trần Phi Vũ và Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, biểu cảm của Tiêu Chiến và Trần Phi Vũ khiến cư dân mạng cảm thấy có chút hài hước. Hai nghệ sĩ ngồi nghiêm nghị và không có động thái giao lưu với đối phương. Tiêu Chiến ngồi yên tĩnh nhìn thẳng về phía trước, cả thân người không chút lay động, giống như một bức ảnh tĩnh vậy. Một biểu cảm nghiêm túc vô cùng hài hước. Không biết lúc đó anh chàng này đang mải nghĩ điều gì. Nhiều người cho rằng có lẽ khi đó Tiêu Chiến đang cố chống lại cơn buồn ngủ. Anh ấy căng mắt liên tục để xua tan cảm giác buồn ngủ đang sẵn sàng ập đến. Sau khi đi thảm đỏ, Tiêu Chiến đã tiến hành thay đổi trang phục. Anh ấy và đoàn đội của mình chạy thật nhanh để kịp với tiến độ của chương trình. Trước khi sự kiện diễn ra, người ta đồn rằng Tiêu Chiến được ban tổ chức sắp xếp ở phòng tổng thống của khách sạn. Tin tức này chưa được chứng thực. Tuy nhiên, thông qua những bức ảnh mà phòng làm việc của Tiêu Chiến tung ra, cư dân mạng cho rằng Tiêu Chiến thực sự đã ở phòng tổng thống. Hậu cảnh trong những bức ảnh của Tiêu Chiến có phần giống với thiết kế và bài trí trong phòng tổng thống của khách sạn. Rất có khả năng Tiêu Chiến thực sự đã nhận được đãi ngộ tuyệt vời đó từ ban tổ chức. Với tầm ảnh hưởng của anh ấy, Tiêu Chiến hoàn toàn xứng đáng với đãi ngộ này. Khi kết thúc sự kiện, người ta còn phát hiện ra rằng phần chữ ký của Tiêu Chiến đã bị xé và bán ra bên ngoài. Đương nhiên, sẽ có nhiều người sẵn sàng mua chữ ký thật của Tiêu Chiến. Có rất nhiều kẻ xuất hiện tại nơi diễn ra sự kiện với mục đích trục lợi cá nhân. Một số video còn cho thấy nhân viên bảo vệ đang tống cổ một kẻ chống đối ra khỏi sảnh. Nghe nói rằng đó là những kẻ đầu cơ đang cố gắng kiếm tiền từ sự kiện. Lần này Tiêu Chiến xuất hiện tại sự kiện khiến người hâm mộ vô cùng phấn khởi. Anh ấy có phong cách đĩnh đạc và thần thái siêu đẹp trai. Cư dân mạng đã chia sẻ nhiều khung hình về Tiêu Chiến khi anh tham gia sự kiện. Anh ấy di chuyển nhanh nhẹn và sở hữu nụ cười tỏa nắng. Tiêu Chiến còn thư thái bấm điện thoại trong khi rảnh rỗi. Nghe nói rằng Tiêu Chiến sẽ không tham gia sự kiện chào năm mới. Vì vậy, lần này anh xuất hiện là một món quà lớn với người hâm mộ. Thật may mắn là hội nghị tầm nhìn Weibo đã diễn ra suôn sẻ. Sự kiện này đã bị hoãn lại nhiều lần do ảnh hưởng của dịch bệnh. Lần này, sau bao cố gắng của ban tổ chức, sự kiện đã diễn ra thành công. Tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc vẫn là vấn đề nan giải của chính phủ. Nguyên nhân là do chính sách phong tỏa của họ đã trở nên lỗi thời và đi ngược lại xu thế chung của thế giới. Tuy vậy, với sự phản ánh sâu sắc từ người dân, các chính sách này sẽ sớm được chính phủ Trung Quốc xem xét và cải thiện. Trong khoảng 2 năm gần đây, do ảnh hưởng của dịch bệnh, ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đã đi xuống. Rất nhiều sự kiện đã bị hủy bỏ do dịch bệnh diễn ra triền miên. Nếu các chính sách về phòng chống dịch bệnh của chính phủ được nới lỏng hơn, ngành công nghiệp giải trí mới có thể phát triển trở lại. Lần này, Tiêu Chiến và nhiều nghệ sĩ đã đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch bệnh nên có thể tham gia sự kiện. Nhưng nhiều nghệ sĩ đã không thể tham gia vì không đáp ứng đủ yêu cầu về phòng chống dịch bệnh. Bạn thấy Tiêu Chiến trong sự kiện thế nào? Bạn thích anh ấy trong trang phục màu đỏ hay màu đen? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới video này. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video sau.